Xin chào quý vị và các bạn. Hôm qua thì chúng tôi có đăng tải cái video chia sẻ về cái điểm mà tôi chưa thực sự hài lòng trên chiếc VinFast VF E34, chiếc xe điện đầu tiên của Việt Nam này. Thì sau khi đăng tải, chúng tôi nhận được khá nhiều những cái ý kiến trái chiều khác nhau. Có những ý kiến thì khen, ủng hộ, động viên. Có những ý kiến thì lại cho rằng là tôi có một cái gì đó nó hơi thiên vị và nhìn nhận một cách không khách quan, hay là cái kinh nghiệm lái là chưa có, cũng như là nào là thói quen ban đầu là chưa thể thay đổi được, sau đi dần thì nó sẽ quen. Vâng, cảm ơn tất cả những ý kiến đóng góp của các bạn. Những điều đó sẽ giúp chúng tôi hoàn thiện hơn. Cái gì đúng chúng tôi sẽ tiếp thu, cái gì chưa đúng thì chúng ta cùng bàn luận thêm. Trong số những ý kiến mà các bạn gửi về phản hồi cho chúng tôi ấy, thì có rất nhiều bạn băn khoăn thắc mắc về việc là liệu tôi đã để chế độ lái đã đúng hay chưa. Đấy, và có đề nghị là chúng tôi thử lái cả 3 cái chế độ ở đó xem sao. Và để đáp ứng cái nhu cầu đó thì hôm nay tôi sẽ thao tác khi di chuyển chậm với cả 3 chế độ lái trên chiếc E34 này. Rõ ràng là có thực mấy vực được đạo, đúng không các bạn? Mời các bạn cùng theo dõi luôn ngay sau đây. Vâng, xe đang ở chế độ đỗ nhé. Thì tôi chuyển sang chế độ đi bằng núm xoay. Đó, đã chuyển sang chế độ D. Đèn màu này là màu vàng, nhưng mà buổi ban ngày thì hơi khó nhận biết. Đây rồi, và bây giờ đang ở chế độ, các bạn có nhìn thấy chế độ để tôi đọc mặc định đầu tiên đã là chế độ thể thao. Đấy, thì bắt đầu là tôi đi, thì đi đang giữ phanh, và bây giờ tôi nhả chân phanh ra này. Đấy, nhả hoàn toàn chân phanh, chân ga nhé. Tốc độ đang được đẩy lên 9 km/h. Vâng, bây giờ tôi thử ra phanh. Cố gắng nhẹ nhàng nhất. Cố gắng. Lại phanh mất rồi. Tôi đang đặt mục tiêu là phanh độ khoảng tầm duy trì ở mức độ 5 hoặc 6 km/h. Đấy. Quá khó, không thể làm được. Vâng, thôi tôi đã chuyển tiếp qua cái chế độ khác đây. Nhấn nút mode, màn hình chuyển sang chế độ tiết kiệm. Chế độ này thì các bạn đã được chứng kiến, thì tôi sẽ điểm qua thôi. Đây, tôi cũng bắt đầu nhả chân phanh rồi này. Đấy, nhả toàn bộ chân phanh này. Đấy, và tốc độ là 9 km/h nha. Tôi cũng cố gắng phanh, mục tiêu cũng là 5 hoặc 6 km/h. Có thể giữ được một chút thực sự, nhưng mà bản chất là độ trễ nó lớn hơn một xíu thôi, chứ còn nó vẫn cứ tăng lên, hoặc là nếu mà phanh được thì nó sẽ giảm đi. Rồi, nó cũng tương tự chế độ thể thao thôi. Cái khả năng kiểm soát ở tốc độ 5 km/h đối với tôi là không làm được. Bây giờ tôi chuyển tiếp qua chế độ cuối cùng. Chế độ thoải mái, các bạn có thể nhìn trên màn hình. Đấy, màu xe màu tím tím. Và tôi nhả chân phanh ra. Đấy. Tiếp tục nhả chân phanh và nhả hoàn toàn. Tốc độ đẩy lên 9 km/h. Tôi lại cố gắng thử phanh xem sao. Cũng tương tự chế độ thể thao thì mình có thể thấy rằng là có thể một xíu cái độ trễ nó dài hơn một xíu, nhưng mà không thể duy trì được cái tốc độ mà mình mong muốn. Không thể duy trì cái tốc độ khoảng tầm 5 hoặc 6 km/h. Đấy,
Thế thì qua ba cái chế độ lái này, các bạn có thể thấy rất rõ rằng là với cá nhân tôi chưa thể và không thể duy trì cái tốc độ cố định ở khoảng tầm 5 đến 6 km/h. Đấy. Và nếu với xe xăng bình thường thì điều đó rất là dễ dàng, nhưng đối với xe điện này thì tôi cũng hiểu và không tranh luận với các bạn về cơ chế hoạt động của phanh xe điện, bởi vì phanh xe điện nó khác với phanh xe xăng dầu. Phanh xe điện khi phanh thì là ngắt điện vào motor luôn, và điều này dẫn đến là để quá trình nạp và lại điện đấy thì nó phải ngắt luôn như thế. Và qua tìm hiểu thì cả ba chế độ lái này nó đều ngắt điện như vậy, chứ không phải là bất kỳ một chế độ có chế độ nào ngắt nhiều ngắt ít. Chế độ lái này nó chỉ chủ yếu liên quan đến cái khi mà mình ga lên tăng tốc lên thôi. Đấy, hoặc là mình khi lùi mình đạp ga thôi. Rõ ràng là đây là một điểm tôi chỉ muốn nhấn mạnh là cái tốc độ 9 km/h khi mà nhả chân phanh chân ga ra ấy là chưa thực sự phù hợp. Còn tôi không nói về vấn đề về phanh. Cái cơ chế hoạt động của phanh tôi đã nói rồi là nó khác biệt với xe xăng, xe dầu. Vấn đề thứ hai về cái quán tính của xe thì tôi cũng nói rất rõ hôm qua, đó chính là cái quán tính đó là do cái đặc thù của xe điện, chứ không phải rằng là một cái điểm yếu. Và tôi cũng nhấn mạnh rằng những người lái xe điện cần phải làm quen, thay đổi thói quen khi lái xe điện để căn chỉnh, đặc biệt là tránh cái phương tiện phía sau, vì phương tiện đằng sau giữ khoảng cách an toàn với phương tiện đằng sau thì chính xác hơn, vì cái xe này dừng khá là đột ngột. Đấy. Và hôm nay thì tôi cũng thử luôn với các bạn về 3 chế độ lái khi lùi xem thế nào nhé. Đấy. Đây là đang chế độ D, ta xoay núm. Đấy, VR, và đang chế độ lái thoải mái. Đây. Bây giờ tôi lại một cái thao tác tương tự theo chiều ngược lại này. Đây, tôi bỏ chân phanh đây. Đấy. Đây. Tốc độ di chuyển. Wow, lúc này là 6 km/h. Tốc độ di chuyển 6 km/h. Rồi. Tiếp tôi chuyển tiếp chế độ bây giờ tôi thử phanh nữa chứ. Thì khi phanh ở tốc độ này thì xe cũng không đạt được cái yêu cầu. Đó. Rất khó để giữ được một cái tốc độ khoảng tầm 2 đến 3 km. Chỉ có thể là phanh, mà phanh thì nó khựng lại. Chuyển tiếp qua cái chế độ thể thao xem sao, nhấn nút mode đây và trên màn hình đây, chế độ thể thao nhé. Đấy. Nhả ra thì hoàn toàn. Đây, tốc độ cũng là 6 km/h. Đấy. Muốn phanh thì rất là khó. Muốn phanh mà để duy trì cái tốc độ khoảng tầm 4 km/h là rất khó. Rồi chuyển vào chỗ vị trí an toàn một chút đã. Giờ ta lại tiếp tục để đổi chế độ, chuyển sang chế độ tiết kiệm, và tôi cũng lại chuyển chế độ lùi. Bạn thấy chân phanh chân ga được, tốc độ là 6 km/h. Đấy. Muốn phanh bắt đầu tôi ra phanh, rất khó, xe vẫn đi. Duy trì một tốc độ 2 đến 3 km/h, mục tiêu của tôi là như thế. Vâng. Như
vậy là tôi thấy rằng là với cả 3 chế độ lái thì duy trì được một cái tốc độ giữa 0 đến 9 km/h khi tiến và 0 đến 6 km/h khi lùi là đối với tôi rất khó. Một con số 69 khá là đẹp, nhưng mà theo cá nhân tôi thì cái tốc độ khi di chuyển chậm, con số 9 này nó sẽ nên kéo xuống tầm 3 đến 5 km/h. Nó không phải là khi đó phanh nó sẽ dễ hơn, mà lúc đó thì phanh sẽ không cần dùng đến, gần như không cần dùng đến, thì nó sẽ loại bỏ cái cảm giác khó chịu, giật khi đi chậm mà cần phải kiểm soát tốc độ. Đấy, tương tự là khi lùi cũng vậy. Tốc độ hiện nay đang là 6 km/h thì tôi thấy nó khá là cao so với tốc độ cần di chuyển và đảm bảo an toàn cho nhiều tình huống khác nhau. Và tôi nghĩ rằng là khi nhả chân phanh mà có chế độ lùi thì tốc độ nên để ở tầm khoảng 2 đến 3 km là đẹp. Thực ra thì tôi cũng có quan điểm ngay từ đầu, đây không phải là một cái gì nó quá lớn về lỗi mà khó khắc phục. Một sản phẩm mới ra thì chắc chắn sẽ gặp rất nhiều vấn đề có thể nảy sinh, vì rõ ràng họ VinFast đã quá là quyết tâm và quá là quyết liệt trong cái việc là thúc đẩy sản phẩm đưa ra thị trường, nên cái thời gian ra xe cũng rất là nhanh chóng. Thì điều này cũng dù họ đã cố gắng rất nhiều nhưng chắc chắn cũng sẽ khó có thể tránh khỏi những cái điều mà sai sót. Thì qua cái việc có thông tin như thế này thì mong muốn của tôi là mang đến một cái thông tin để VinFast, và mong muốn VinFast có thể thay đổi, điều chỉnh cả trong cài đặt. Tôi nghĩ là cái này không khó lắm, cài đặt thôi, thì nó không phải là một cái về vấn đề về cơ khí gì, thì cài đặt nó sẽ điều chỉnh và nó sẽ hợp lý, khiến cho cái người lái cảm thấy dễ dàng, thoải mái hơn. Vâng, video của chúng tôi hôm nay kết thúc tại đây. Nếu có băn khoăn thắc mắc gì về vấn đề này hoặc là các vấn đề khác của chiếc E34, hãy chia sẻ cho chúng tôi bằng cách bình luận ở dưới video. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.